Con là Quỳnh Anh. Con xin kính chào dân quý vị. Em là người Việt Nam, dùng màu đỏ da vàng, yêu quê hương thiết tha. Ôi quê hương mẹ cha. Em là người Việt Nam, là con cháu tiên rồng. Em là người dân Việt, tình yêu thương một nhà. Dù ngang sông các núi, dù chân năm càng năm, con tim em vẫn nói, em là người Việt Nam.